Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái cách làm bánh lọt lá dứa. Mà cái công thức này mình thấy cái sợi lọt nó ngon giống y chang như là mình ăn cái kiểu làm bằng gạo xay vậy đó. Nó mềm mềm dai dai nè, ngon lắm mà dễ nữa. Thì mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện nha. Đầu tiên thì mình chuẩn bị lá dứa. Ở đây thì mình dùng khoảng 100g, một nắm tay lá dứa già rồi xay ra. Tiếp theo thì mình chuẩn bị đến phần bột. Thì đầu tiên mình có là bột bắp 50g, bột năng 50g, bột khoai tây 50g nha. Mình lường tất cả bằng chén. Và 100g bột gạo, đều là tinh bột hết luôn. 2 muỗng ăn canh đường, chút xíu muối. Rồi bây giờ pha bột ha, các bạn sẽ cho lần lượt hết 4 loại bột vô trong cái thao. Thì tổng cộng 4 loại bột này là mình dùng 250g á. Rồi mình cho 2 muỗng canh đường vô. Dằn thêm muối cho cái sợi lọt nó ngon nha. Cái phần đường mình cho vô thì cái sợi bánh lọt của mình khi mà ép ra nó trong và nó có cái vị đậm đà hơn. Với cái lượng bột vậy thì mình cho vào 750ml nước lá dứa. Hồi nãy mình xay ra từ 100g lá dứa. Mình dùng là 1 lượng bột và 3 lượng nước. Thì các bạn cứ nhân lên là được à. Khuấy đều xong bột tan thì mình để cho nó nghỉ khoảng 15 phút cho bột nở. Bây giờ mình có nước cốt dừa, nấu cho nó sôi lên chút nữa mình ăn cùng với bánh lọt á, cho nó ngon ha. Đường thốt nốt mình dùng ở đây gần chén 200g, cho hết vô trong nồi luôn. Rồi các bạn cho thêm 100ml nước, dằn thêm chút muối. Mình sẽ nấu cho cái phần đường này nó tan ra. Đường này đừng có nấu nước nhiều quá nha, cho cái đường của mình nó có cái độ sệt á. Nấu cho nó sôi nó tan ra. Khi đường đã sôi và tan ra hết thì mình cho vô lá dứa để cho nó thơm. Lá dứa các bạn đừng có cho sớm quá nha, nó sẽ bị mất cái mùi thơm á. Rồi bây giờ vậy là được rồi, mình tắt bếp và chờ cho nó nguội. Quay trở lại thao bột, bây giờ các bạn sẽ khuấy đều lên. Bột hồi nãy giờ nó nghỉ để cho nó nở ngon. Cho hết vô trong chảo nha. Mình sẽ đem khuấy cho bột nó sệt lại để chút nữa mình tạo ra con lọt. Thêm vào 1 muỗng canh dầu ăn hoặc là dầu dừa. Rồi khuấy đều lên. Các bạn để ở mức lửa nhỏ, mình khuấy liên tục vậy nè. Cứ khuấy đều một chút nữa nó sẽ sệt lại. Phần bột mà mình khuấy liên tục nó sẽ sệt lại vậy nè và nó không có ốc trâu. Các bạn nhớ là mình phải để lửa nhỏ nha, thì nó không có bị bám ở dưới đáy chảo, nó sẽ không có ốc trâu lợn cợn. Bột vậy là mịn rồi nè. Vậy là được rồi đó. Rồi bây giờ mình tắt bếp luôn. Hôm nay thì mình sẽ làm cái công thức là bột sống để đem luộc cái sợi bánh lọt. Rồi bây giờ cho hết vô trong túi ni lông. Cái công thức này mình không có dùng khuôn ép. Còn nếu các bạn dùng khuôn ép cũng được nữa, cho vô khuôn rồi cái mình ép ra. Làm vậy cho bạn nào mà không có khuôn cũng có thể áp dụng ngay tại nhà để có bánh lọt thưởng thức mà khỏi cần phải mua khuôn. Cắt một cái lỗ vừa nhỏ thôi. Nước sôi thì mình để ở mức lửa trung bình. Các bạn sẽ vắt vô từng cái con lọt nè. Nếu như mà thích cái sợi lọt nó ngắn thì mình bóp nhẹ cái tay. Còn nếu mà thích nó dài ra thì bóp cái lực hơi nhiều một chút ha, cho nó chảy ra. Cái bột này thì cũng dễ lắm các bạn, nó lỏng nên là mình bóp nhẹ tay thôi là nó tự chảy ra. Chứ không có sợ nó bị bể bột nha. Mình bóp nhẹ vô, cái nước nó sôi lên cái sợi lọt nó sẽ chín và nó nổi lên trên mặt. Cho vô một lần ít ít thôi ha. Rồi cái mình thấy nó nổi lên trên mặt hết thì mình vớt nó lên. Thả vô trong cái thau nước lạnh. Tương tự thì mình làm tiếp nha. Mỗi một cái nồi luộc thì mình làm ít thôi, đừng có luộc nhiều quá. Tại vì nếu mà các bạn luộc cái sợi bánh lọt cũ nó nổi lên trên mà không có vớt ra liền làm chút nữa nó sẽ bị giảm cái độ dai. Nên mình làm lần ít ít thôi. Đây mình đã làm xong rồi nè.
250g bột mà ra được thao bánh lọt luôn á, nhiều ha. Sợi bánh lọt cũng đều và ngon nữa. Cho thêm đá lạnh vô, các bạn xả cái nước đó lại cho nó sạch ha. Mình xả khoảng 2-3 nước vậy đó, rồi hãy cho nước đá lạnh vô. Rồi bây giờ mình có ăn thêm với đậu đen hoặc là đậu xanh, các bạn nấu chín. Chan nước đường lên nè, nước đường này mình nấu nước sệt đó, cho vô ăn nó mới hấp dẫn ha, tại vì một chút còn thêm đá lạnh nữa. Rồi bây giờ sẽ vớt sợi bánh lọt lên, cho nó ráo nước, mình hãy cho vô. Và nước mình ngâm bánh lọt là nước lọc nha, nước uống được luôn á. Để thôi mình ngấm cái nước bình thường vô uống không được đó các bạn. Mình ngâm với nước lọc cho nó sạch, rồi cái thêm đá lạnh vô cho sợi lọt nó dai. Nhìn nó đều đặn nè, hấp dẫn ha. Màu xanh tự nhiên từ lá dứa luôn á. Chan thêm nước cốt dừa lên nè. Nước cốt dừa mình nấu sôi nên không có sợ bị hôi. Cuối cùng là đá lạnh. Vậy là có được cái ly bánh lọt nước cốt dừa đậu đen để thưởng thức rồi. Nhanh gọn lẹ mà ngon nữa. Nước cốt dừa thì nó béo béo. Đặc biệt á, cái cách pha bột này thì mình thấy cái sợi bánh lọt á, nó dai và nó có độ mềm, chứ không phải là nó dai nhiều. Còn nếu mà các bạn không có tìm được bột khoai tây á, thì có thể thay bằng bột năng luôn. Ngon lắm. Sợi lọt nó khô ráo á, nó không có bị ẩm ướt giống như là mình làm hoàn toàn bằng bột năng và bột gạo. Thì mình thấy cái công thức này rất là ngon, nên là mời các bạn mình cùng thực hiện cho cả gia đình cùng thưởng thức nha. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ Alo Trà Vinh. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.